Điện máy trung tính xin giới thiệu với các bạn cái máy khoan bê tông 3 chức năng của thương hiệu Dectom, model là M21 RH2803 Pro, màu xanh ô liu. Rồi con này là được trang bị động cơ ruplex không chổi than, sử dụng pin 21V, chân pin phổ thông Makita. Trọng lượng thân máy không có pin là 2,8 kg nha. Thì cái máy này các bạn sử dụng pin từ 4A của Dectom trở lên là mình sẽ đáp ứng được nhu cầu hoạt động của máy và đạt hết công suất của nó. Còn nếu mà pin lớn hơn thì nó sẽ càng làm việc lâu dài và càng tốt hơn ha. Rồi con này là về cái tay cầm thì nó có thiết kế chống rung nè, có nút đảo chiều trên tay nha, bật qua bật lại nè. Và phía bên trên này thì nó có một cái bàn phím bằng silicon. Máy này thì các bạn có thể điều chỉnh được 6 cấp tốc độ ha. Máy có chức năng là anti-kickback nè, có chức năng ghi nhớ độ sâu và chức năng tạo xung. Chức năng ghi nhớ độ sâu là khi các bạn khoan cái mũi khoan đầu nó vô sâu là 3 cm thì các mũi tiếp theo nó cũng sẽ sâu đến 3 cm và máy sẽ tự động dừng. Nếu các bạn muốn mà khoan sâu thêm thì các bạn nhả công tắc và bóp cò và khoan tiếp. Rồi con này thì tốc độ của máy là điều khiển được từ 0 cho đến là 1080 vòng trên 1 phút, và nhịp búa của nó cũng dao động từ 0 cho đến là 4800 lần trên 1 phút. Rồi lực đập của máy là 3.2V. Máy thì sử dụng mũi khoan gài SLS. Thì khoan bê tông các bạn có thể sử dụng mũi lên đến là 28mm. Con này thì thân máy của nó không có pin sạc nha, giá niêm yết công ty là 2.090.000, chưa có phí ship. Các bạn mua tại số điện máy trung tính thì giá giảm chỉ còn có 1.9 triệu và được bao ship nữa. Rồi các bạn nào mà có nhu cầu mua thêm pin thì các bạn có thể liên hệ với shop, mình sẽ tư vấn cho các bạn cái pin sạc nó phù hợp với nhu cầu và túi tiền của các bạn nha. Sản phẩm máy khoan bê tông 3 chức năng xài pin của Dectom, model là M21 RH2803 Pro thì được bảo hành là 6 tháng. Các bạn có nhu cầu mua hàng hãy liên hệ với số điện máy trung tính qua số điện thoại bên trên màn hình. Xin cảm ơn.